Thương Vũ Kiếp, tập 31, Quang Ám đối đầu. Sáng ngày 25 tháng 7 năm 1999, sau một cơn mưa dài, bầu trời lại hưởng sáng. Vạn vật như được gột rửa, núi non xanh biếc, ngập tràn sức sống. Thế nhưng, đối lập hoàn toàn với cảnh sắc thanh bình ấy, từng bước chân của Vương Kiến Dân hướng về đài truyền hình lại trĩu nặng một nỗi lo âu. Trong thâm tâm ông lúc này, chỉ cuộn trào một sự âm ám đến nghẹt thở. Mọi lời uy hiếp bủa vây từ Trương Vạn Thanh này hôm trước vẫn văng vẳng bên tai, cắn rứt tâm trí ông. Sự sợ hãi bám riết lấy sinh mệnh bề mặt. Dẫu trong lòng run rẩy, Vương Kiến Dân đã âm thầm đưa ra một quyết định. Ông tự mình đến đài truyền hình, gánh vác toàn bộ trách nhiệm về Trạm Phủ Đạo. Tất cả chỉ để bảo vệ người vợ của mình, Chu Nghi Thanh, hy vọng giúp bà giảm bớt áp lực trong cơn giông bão này. Bước đi trên con đường quen thuộc, hình ảnh tiều tụy hiện tại của vợ khiến lòng ông quặn thắt. Trong khoảnh khắc ấy, ký ức thoạt ùa về. Ông nhớ lại sự thần kỳ vô biên của Đại Pháp đã từng triển hiện trên thân thể vợ mình. Chu Nghi Thanh, một người đã ngoài 60 tuổi, khi đắc Pháp, bỗng chốc da dẻ mịn màng, bước đi nhẹ bẫng tựa thanh niên. Nhưng dòng suy nghĩ ấy vừa chớm nở, Vương Kiến Dân liền giật mình. Ông đưa tay vỗ mạnh lên đầu một cái. Sao lại nghĩ đến những điểm tốt của Pháp Luân Công vào lúc này? Mình đang đi ghi hình chương trình Thoát Ly cơ mà. Đúng 9 giờ sáng, Vương Kiến Dân bước vào khu vực ghi hình của đài truyền hình. Nhóm của Trương Vạn Thanh đã túc trực sẵn ở đó từ lúc nào. Vừa chạm mặt Trương Vạn Thanh, trong lòng Vương Kiến Dân lại dâng lên một trận run rẩy. Trái với sự căng thẳng ấy, Trương Vạn Thanh lại tỏ ra vô cùng niềm nở, vồn vã hỏi han. Vương Kiến Dân vội viện cớ vợ đang bị cảm mạo để giải thích cho sự vắng mặt. Trương Vạn Thanh chỉ cười xòa, bên ngoài làm ra vẻ thấu hiểu, buông lời lấp lửng rằng chỉ cần một mình ông đến là đủ rồi. Thế nhưng, ẩn sau lớp vỏ bọc nhiệt tình ấy, thâm tâm Trương Vạn Thanh lại giữ một sự kính phục sâu sắc. Hắn biết rõ vì sao Chu Nghi Thanh không xuất hiện. Ký ức về đêm thẩm vấn ngày 22 tháng 7 vẫn còn sắc nét. Người phụ nữ bề ngoài nho nhã ấy, ngay giữa phòng thẩm vấn lạnh lẽo, đã thản nhiên ngồi đả tọa, tiến nhập thẳng vào trạng thái song bàn. Sự kiên định, tĩnh lặng mà bất động từ kim cương ấy, uy nghiêm đến mức khiến đám người thẩm vấn không một ai dám bước tới lay chuyển. Quay trở lại với thực tại ngột ngạt. Ánh đèn trường quay chói lóa đột ngột bật sáng. Đám đông xung quanh bỗng chốc chìm vào tĩnh lặng, dồn mọi ánh mắt về phía trung tâm. Vương Kiến Dân đứng đó, trán lấm tấm mồ hôi lạnh, đôi tay run rẩy cầm tờ kịch bản. Tờ giấy mỏng manh mà tựa hồ nặng ngàn cân. Ông nâng nó lên rồi lại buồn chồn hạt xuống, cổ họng khô khốc, nghẹn đắng, tuyệt nhiên không thể thốt ra một chữ nào. Và ngay trong khoảnh khắc bế tắc tột độ trún trần gian ấy, tầm nhìn bỗng chuyển rời lên 9 tầng thiên hưởng. Nơi đó chúng thần đang tề tụ, bàng hoàng chứng kiến một biến cố to lớn. Họ nhìn thấu suốt cội nguồn, nguyên thần của Vương Kiến Dân, cũng chính là Quang Minh Tàng. Tuy đang bị khế ước thần thánh phong ấn, nhưng sức mạnh bản nguyên lại phát ra vô cùng dũng mãnh. Chính nguồn năng lượng cự đại này đang trực tiếp chi phối hành vi bề mặt của nhục thân, cản trở ông thốt ra những lời bội ước. Chúng thần không khỏi bối rối. Quang Minh Tàng đã cam nguyện ký khế ước, vậy ngài ấy đang thực sự nghi hoặc điều gì? Ngay trước vô vàn ánh mắt kinh ngạc của chúng thần, trí tuệ thù thắng của Quang Minh Tàng triển hiện. Từ vị trí nê hoàng cung trên đỉnh đầu Vương Kiến Dân, một đạo kim quang vô song bất ngờ phóng xuất. Ánh sáng vàng kim chói lọi, rực rỡ mang theo khí thế như biển gầm. Quang Minh Tàng đang dùng sức mạnh vô biên của mình, dường như muốn đánh vỡ hoàn toàn phong ấn của khế ước thần thánh để đoạt lại quyền kiểm soát nhục thân. Sự chấn động vừa dấy lên, một thế lực khác lập tức can thiệp, tốc độ nhanh như chớp giật. Một đạo hắc quang từ thẳm sâu không trung đánh thẳng xuống, xuyên nhập vào thân thể Vương Kiến Dân. Hắc ám tàng đã chính thức giáng lâm vào trường không gian ấy. Ở tầng thứ không gian vi quan này, hắc ám tàng hiển hiện bệ vệ dưới hình tượng một đại ma vương, 3 đầu 6 tay, mang theo sự hắc ám uy phong tột bực, sừng sững đối đầu với luồng kim quang rực rỡ. Không để lãng phí một khắc, đại ma vương nhanh chóng thi triển thủ ấn. Tốc độ kết ấn kinh hồn, đại thủ ấn như biển, tiểu thủ ấn như sóng, liên tục biến ảo trong không gian. Cùng lúc, miệng ma vương niệm chú chấn động càn khôn, gầm lên một tiếng xé rách thinh không. Ám chi phong ấn, phóng! Ngay tức khắc, một đạo năng lượng đen đặc tuôn trào, bủa vây lấy nơi Quang Minh Tàng đã ngự trị. Dòng năng lượng đen ấy cực kỳ vi quan và cuồng bạo. Nó lập tức kết tụ thành một tấm màn trắng hắc ám kiên cố, hoàn toàn chia cắt mối liên hệ giữa chủ nguyên thần và nhục thân của Vương Kiến Dân. Khí thế vàng kim oai dũng của Quang Minh Tàng nháy mắt bị chặn đứng, không thể tiến thêm nửa bước. Chớp lấy thời cơ, hắc ám tàng phân tách một thân thể phụ thể vào nhục thân bên ngoài. Và thế là,
Dưới sự thao túng tài nhẫn ấy, ở trường quay Trần gian, Vương Kiến Dân vô hồn cất giọng, đọc lên những lời phỉ báng Đại Pháp. Thế nhưng đó chỉ là bề mặt. Tâm điểm của cuộc chiến vĩ đại lại đang bùng nổ ngay bên trong phạm vi vũ trụ thân thể của Vương Kiến Dân. Một khung cảnh đối lập đến cực độ. Một bên là Quang Minh Tàng trong hình tượng Pháp Vương ánh sáng vàng kim sừng sững từ Kim Sơn. Bên kia là Hắc Ám Tàng trong hình hài Ma Vương 3 đầu 6 tay mang theo bóng tối vô tận. Sự tĩnh lặng nghẹt thở bị phá vỡ bởi thanh âm trầm đục đầy uy áp của Hắc Ám Tàng. Người muốn phản bội khế ước thần thánh của mình ư, Quang Minh Tàng? Đứng trước sự tra vấn mang áp lực diệt định, Quang Minh Tàng vẫn bất động, uy nghi và kiên định đáp lời. Giọng nói mang theo ánh sáng rực rỡ vang vọng. Không phải, ta chỉ muốn ý chí của ta làm chủ thân thể của mình. Hắc Ám Tàng, đây chính là điều ta muốn. Khi Hắc Ám Tàng bức bách rằng hành động này chính là đang lựa chọn lập trường, Quang Minh Tàng dõng dạc tuyên cáo, không một tia dao động. Đúng vậy, ta đã lựa chọn phía chân chính. Hắc Ám Tàng. Bóng tối không dễ dàng lùi bước. Hắc Ám Tàng lạnh lùng vạch trần hiện thực tàn khốc, cảnh báo rằng bất cứ sự mù quáng nào cũng sẽ đưa sinh mệnh thẳng tiến vào vực thẳm hủy diệt. Đối diện với viễn cảnh ấy, Quang Minh Tàng uy nghiêm thừa nhận giới hạn của sinh mệnh trong mê. Ngài trang nghiêm chấp nhận. Đúng vậy, ta biết. Bất kỳ lựa chọn nào của ta đều sẽ đối diện với kết cục hủy diệt. Hắc Ám Tàng. Ta không thể bảo đảm những gì mình làm đều là đúng. Khí tức hắc ám cuồn cuộn dâng lên. Hắc Ám Tàng năng trọng trách của cả vũ trụ đè nặng lên đôi vai đối thủ. Ngươi không thể làm như vậy, bởi vì ngươi là một sinh mệnh đắc đại pháp, bởi vì ngươi là hy vọng của vũ trụ tương lai. Bất kỳ lựa chọn nào bây giờ của ngươi đều sẽ đem lại những tổn thất không thể bù đắp. Đứng trước sinh tử tồn vong của càn khôn, Quang Minh Tàng chỉ thản nhiên đáp lại bằng một sự thật tuyệt đối. Ta đã không còn nơi để trốn tránh nữa, bởi vì thời khắc lựa chọn cho tương lai đã ở ngay trước mắt. Tới khoảnh khắc này, Hắc Ám Tàng mới hạ giọng, đưa ra một đề nghị chấn động. Hắn đề xuất tiếp tục phong ấn nguyên thần của Quang, để tự mình thao túng nhục thân, gánh vác mọi tội nghiệp. Hắc Ám Tàng nhắc lại lời thề nguyện xa xưa thuở hai người cùng giáng hạ. Ta từng nói với ngươi, ta sẽ tồn tại vì những mộng tưởng của ngươi, ta sẽ giúp ngươi gánh chịu một lần sai lầm sinh tử. Ngươi còn nhớ chăng, Quang Minh Tàng? Hiểu thấu dùng ý của Hắc Ám Tàng, sinh mệnh cự tuyệt đắc pháp để gánh tội thay mình. Cơn phẫn nộ thần thánh của ánh sáng bùng nổ. Khí thế của một pháp vương bất khuất cuồn cuộn chấn động cả không gian. Lựa chọn của ta do ta làm chủ. Ta không muốn bất cứ ai chọn lựa thay ta, càng không muốn ai gánh chịu hậu quả thay ta. Ngươi, tránh ra! Hắc Ám Tàng. Ý chí của ánh sáng quá đổi kiên quyết, không thể suy chuyển. Hắc Ám Tàng đành thu lại đề nghị, nhưng uy nghiêm của một vị thần sắm vai ma vương thì không hề lay động. Hắc Ám Tàng đặt xuống một thách thức tối hậu. Nếu như ngươi có thể phá bỏ trói buộc của ta, ta sẽ không can thiệp vào quyết định của ngươi nữa, Quang Minh Tàng. Đây chính là lời mở màn cho một trận chiến kinh thiên động địa, một cuộc quyết đấu không thể né tránh. Và rồi, giữa vũ trụ nội tại mênh mông, hai sinh mệnh vĩ đại từ thuở nguyên sơ đã lập nên lời thề huy hoàng chấn động đất trời. Quang Minh Tàng dõng dạc cất lời. Quang Minh Tàng mong cùng ngài quyết chiến. Hắc Ám Tàng hào sảng đáp lại bằng khí thế vô song. Nguyện được thấy Quang Minh Tàng thành tựu thần thông quảng đại vô cùng trong đại pháp. Hắc Ám Tàng cùng ngài quyết chiến. Xin mời quý vị đón xem tập tiếp theo của Thương Vũ Kiếp. Câu chuyện quý vị vừa nghe được kể lại từ nguyên tác Thương Vũ Kiếp của Chánh Kiến Net. Để đọc trọn vẹn thiên truyện, xin mời quý vị ghé thăm trang Chánh Kiến, chánh kiến.org.